Ok, hello xin chào các bạn, mình là Công Tokyo. Hiện tại thì mình đang có một con Freewing F22 fan 90 và mình sẽ lắp một bộ head check. Bộ head check này nó sẽ theo dõi cái chuyển động của đầu mình. Đấy, trên trái phải này, nó sẽ nhìn theo góc của mình. Đấy, trái phải lên xuống. Đấy, nó sẽ hướng và mình sẽ bay với một vài động tác nhào lộn cơ bản như là lượn một vòng trên không đó, hoặc là uốn trái này, uốn phải đó. Mình sẽ làm một vài động tác cơ bản đấy. Bây giờ mình sẽ cho máy bay ra đường băng nhá. Ok, cất cánh luôn. Mình sẽ cất cánh bằng máy luôn. Ok, ok, cất cánh rồi. Sóng yếu quá. Ok, sóng ổn định rồi. Bắt đầu lấy độ cao nào. Lấy độ cao nào. Tắt cân bằng. Ok. Ok rồi. Lấy độ cao. Lộn. Ok. Úp. Ok. Mình sẽ quay lại đường băng và lấy góc hạ cánh nhá. Gập càng. Chính ơi, xét lại cái này. Vì cái kênh 10 này mấy cái chung nhau là vừa rồi chuyển nó sai lại. Đấy, cái kênh này lúc nãy đầu chuyển xong, cứ bảo chuyển sang cái kia. Ok, đấy. mình mở càng này và chuẩn bị Không, hạ bây giờ cánh. chú đổi hai kênh cho nhau phát là được ngay. Hai kênh kìa. Không, lên rồi. Lên nào. Mình lấy lại đường băng nhá. Không, lấy lại đường hai băng thằng nó và đang ngược nhau. càng đã mở. Ok. Bây giờ chú đổi Và hạ cánh thôi nào. đổi hai thằng cho nhau phát là được. Ok, lấy đường băng này. Đấy, chú đổi kênh. Nắm chuẩn đường băng này. Một lên 6 sang 1 Ok. đúng không? Vâng, Rồi. một. Quá đẹp. Kết thúc chuyến bay. Wow. Camera. Ok.